nay mình sẽ quay tiếp về Huy Chi nha. Thì kiểu như là mình hết túi bóng á, thì mình không có túi bóng để mình đút vào, cho nên mình làm thì khá ít. Mình làm có được một cái. Xin lỗi các bạn vì mấy từ chứ mình không quay được nhé. Thì nếu các bạn muốn xem video thêm ấy, thì các bạn có thể sang trang gì ta? Sang trang Vượng Nguyễn Thị. Sang trang Vượng Nguyễn Thị, đó là kênh thứ 2 của mình đó. Các bạn hãy sang đó rồi các bạn nhấn nút đăng ký, nhấn nút like cho mình nhé. Mình cũng quay về khu si bên đó đó. Thì mình chỉ nằm một bé mới thôi, cho nên là bé này thì không đẹp cho lắm. Bé này nè, bé này không đẹp cho lắm, bé này bị lỗi. Mình thì các bạn làm thì mình thấy rất là thích, nhưng mình làm thì khó. Đây là vị cherry, vị cam, vị chanh, vị dâu. Cái này kiểu như là mình làm không được hoàn mỹ cho lắm, cho nên nó không được slow chậm tăng á, không được chậm tăng cho lắm. Với cả nhiều lúc nó còn chả tăng lên ấy. Mình làm nhá, chỗ này thì rõ ít, chỗ này thì bình thường, chỗ này thì còn chỗ này thì cũng bình thường, còn chỗ này thì nhiều. Mình chả hiểu sao là mình làm rất kiểu gì á. Mình sẽ giới thiệu lại hết những quyển si mà mình có nhé. Thì đầu tiên nhỏ nhất là bé nấm, bé cơm nấm. Tiếp theo là bé sô cô la. Sô cô la lâu. Bé này thì cực kỳ cứng luôn, bởi vì không phải mình làm bằng bông giấy bóng kia ấy, mà mình làm từ cái giấy. Cái đấy mình cũng nghĩ là túi bóng, nhưng mà thật tình là nó không có được mềm, mà nó cứ kiểu như nó cứng ấy. Sờ vào nó cứng cục, nhất là ấy, mấy cái chỗ mà nó bị đóng thành cục này. Mình cực kỳ cảm thấy là xấu ở về cái đấy luôn. Đây là bé quốc kỳ Nhật Bản nhá. Hôm nay giọng mình chả hiểu. Quốc kỳ Nhật Bản là lá cờ Nhật Bản á. Tiếp theo thì là bé bé kia đâu? À đây, bé biển sắc màu. Bé bánh gì mình không biết nữa, bị cắn một miếng ở đây. Bé tiếp theo là bé này mình đã dán vào dính lại rồi đây. Bé này là bé kim rắc cốm. Để mình xem bé này còn slow nha. Cái chỗ này nó bị giống như mình bóp nhiều quá cho nên bị vậy đó, các bạn thông cảm nha. Tiếp theo bé A cộng thì mình không chú tâm vào bé này cho lắm, thế cho nên là bé này hơi dở. Doraemon, Hello Kitty, sô cô la trắng. Bé là mềm, không làm từ giấy bóng kia. Bé này bé gì á mình không biết nữa. Mình làm đại trên mạng người ta chỉ mình làm đại mà. Bé kim hai mặt, hai vị. Mặt này nhíu mắt lại, vị dâu. Mặt này mở hai cái mắt ra, vị sô cô la. Bé lô. Bé này làm cực kỳ khó luôn, mình thấy khó nhất trong các bé luôn.
ba lì xì. Bé này cây mềm. À đây, chiếc gối có chữ Ayofilam. Tại sao có cái chữ gì mình và các bạn giải hộ mình mà chả bạn nào nhắn tin giải hết trơn nữa. Bé tiếp theo là sushi cơm nấm. À không, sushi ơi, sushi cơm nấm ở đâu trời. Làm từ giấy bóng, giấy ni lông rắc rối quá. Đây, bé này làm từ bông mút đâu bạn, nhưng mà không bằng bé làm từ giấy bóng. Giấy của mình thường được hàng này. Bé rơ lưỡi, bóp nghe cực kỳ êm tai luôn. Em ơn em. Cái này mình không đút bằng giấy bóng mà mình đút vào bằng gì nào? Đút bằng cái loại giấy gì nào? À đây, đút bằng cái loại giấy kiểu như là giấy giống thế này. Đấy, mình đút kiểu đấy vào, giống cái giấy giống kiểu đấy vào. Túi giấy giống kiểu đấy vào. Trên đây là không được mềm nhưng mà clear, nhưng mà bóp thì nó cũng có đoạn slow. Bé sữa miu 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 chứ không phải meo đâu nhé. Dưới này mình không biết gập thế nào, mình quên cách gập rồi. Thế trên này mình làm luôn cái đẻ ở dưới. Ở trên này nè, bạn nào muốn mình ở đằng sau nè có mấy cái chữ gì đó. Giờ ngày sản xuất ngày 4 tháng 3 năm 2019. Mình làm như mình sẽ thay đổi tên trang của mình nha các bạn. Miu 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 chứ không phải meo. Miu nó cứ nổi thành meo á. Mình thích bé này cực kỳ luôn, bé này to nhất trong các bé luôn. Mấy cả bé này cũng pháp êm nhất. Rồi, và bé cuối cùng đó chính là bé mới Cherry. Mà mình thấy chả ai làm cái thanh kẹo mà có vị cherry trong đó. Vị cherry, vị cam, vị chanh, vị dâu. Mấy cả chả có cái người nào mà làm một cái thanh mà nó dài, nó to dữ vậy mà có vị cherry trong đó. Đó là những cái gì mình có. Giờ mình đã giới thiệu xong rồi. Các bạn nhớ nếu mà thích thì hãy cho mình một like, nhớ đăng ký rồi nhấn vào cái chuông bên cạnh để nhận được thông báo khi mình ra video mới nhất nhé.